Sau 43 ngày không có dịch, Hải Dương bất ngờ phát hiện ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Sau 43 ngày không có ca mắc mới trong cộng đồng, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là người phụ nữ bán hàng ăn ở gần chợ đầu mối nông sản Hải Dương. Sáng ngày 23 tháng 9, lãnh đạo Sở Y tế Hải Dương cho hay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh vừa phát hiện một người phụ nữ bán hàng dương tính với SARS-CoV-2 qua xét nghiệm PCR. Bệnh nhân là bà NTB, sinh năm 1971, trú tại thôn Tân An, xã Ít Kiêu, huyện Gia Lộc. Đây là trường hợp dương tính sau 43 ngày tỉnh Hải Dương không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Theo điều tra dịch tễ, bà NTB bán hàng ăn tại quán Thanh Hải ở thôn Nghiên Phấn, xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương, gần chợ đầu mối nông sản Hải Dương. Hàng ngày từ 5 giờ 30 đến 21 giờ, bà B bán hàng ăn tại quán Thanh Hải. Thực phẩm hàng ngày chủ yếu là do bà NTC là phục vụ quán đi mua. Thời gian còn lại, bà B ăn nghỉ tại quán, không thường xuyên về nhà ở thôn Tân An, xã Ít Kiêu, Gia Lộc. Tối ngày 16 tháng 9, bà B tiếp xúc với F0 là TNT và DKC là lái xe vận chuyển hàng hóa từ Thừa Thiên Huế đến chợ đầu mối nông sản Hải Dương. Do đến mua hàng tại quán ăn, chỉ mua mang về, không ăn tại quán. Khoảng 5 giờ ngày 19 tháng 9 đi lấy thịt tại chợ Huy, phường Thạch Khôi, người bán hàng là nữ khoảng 40 tuổi. Tối ngày 17 tháng 9, bà B tiếp xúc với các F0 là TNT, DKC, HVD, VDNN, đều là lái xe chở hàng, do đến mua hàng mang về, không ăn tại quán. Khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 9, bà B đi từ quán ăn Thanh Hải về nhà, thắp hương rằm tại thôn Tân An, xã Ít Kiêu. Trên đường về, bà mua hoa quả tại chợ Buộm. Người bán hàng là Lam, khoảng 30 tuổi, về nhà không tiếp xúc với ai. Ngày 22 tháng 9, sau khi có thông tin các trường hợp TNT, DKC, HVD, VDNN dương tính với SARS-CoV-2, Trung tâm Y tế Hải Dương đã lấy mẫu xét gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương xét nghiệm và kết quả bà B dương tính với SARS-CoV-2. Qua truy vết, cơ quan chức năng đã xác định được 2 F1 và đang tiếp tục truy vết các trường hợp F1 và F2 liên quan. Ngay trong đêm ngày 22 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã yêu cầu các đơn vị, bộ phận liên quan truy vết lịch trình di chuyển và tiếp xúc của các trường hợp là lái xe TNT, DKC, HVD, VDNN đến chợ đầu mối nông sản Hải Dương từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 9. Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ các tiểu thương tại chợ và ban quản lý. Lực lượng trực chốt tại xã Gia Xuyên đóng cửa, phong tỏa tạm thời chợ đầu mối nông sản Hải Dương và đưa F1 đi cách ly tập trung. Thành phố Hải Dương quyết định tạm thời không cho học sinh các trường phổ thông đến địa bàn xã Gia Xuyên đến trường, tổ chức cho học trực tuyến. Theo Sở Y tế tỉnh Hải Dương, ca dương tính NTB có nguồn lây từ các F0 TNT, DKC, HVD, VDNN. Đây là những lái xe đường dài từ Thừa Thiên Huế ra Hải Dương, giao hàng tại chợ đầu mối nông sản Hải Dương. Khi các lái xe này làm xét nghiệm PCR tại Thừa Thiên Huế và Bệnh viện Nội tiết Trung ương thì cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Những thông tin trên cũng đã khép lại bản tin trên kênh Báo Việt TV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quý vị